Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm món chè bột lọc từ khoai môn và bột năng, vừa ngon vừa đẹp mắt. Đặc biệt với cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nhồi bột với nước sôi. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân khoai môn. Khoai môn Hana sử dụng 200g. Mình sẽ rửa thật sạch, cắt lát, bọc kín lại và đem đi hấp mềm. Sau khi khoai mềm và khoai vẫn còn nóng thì mình sẽ đem khoai đi nghiền cho thật là mịn. Cho hết phần khoai này vào một cái chảo chống dính. Để tạo cho màu khoai đẹp hơn thì Hana thêm vào 1/4 chén nước lá cẩm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng một ít màu tím hoặc là một ít tinh chất khoai môn và xào ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện. Thêm vào 1,5 muỗng canh sữa đặc có đường, 10g bơ lạc hoặc là dầu ăn. Đảo đều, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Khi nhân bắt đầu đặc lại và không còn dính chảo nữa thì cô bác, anh chị và các bạn sẽ tắt bếp, cho nhân ra ngoài dĩa và để cho nguội. Nhân này mình đừng làm khô quá, ăn không ngon. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 130g bột năng. Thêm vào 1/8 muỗng cà phê muối và 130ml nước. Bao nhiêu bột năng thì cô bác, anh chị và các bạn làm bấy nhiêu nước. Mình khuấy cho đều hỗn hợp bột lại, sau đó lọc qua rây để bột được mịn. Bắt chảo bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ. Mình cứ khuấy như vậy cho tới khi bột đặc ở dưới đáy. Thì cô bác, anh chị và các bạn đừng khuấy nữa. Bây giờ mình sẽ dùng một cái phới dẹp đẩy xung quanh bột từ ngoài vào. Cô bác, anh chị và các bạn mình cứ đẩy liên tục như vậy cho tới khi hết phần nước trong chảo thì tắt bếp. Chỉ cần để ý là mình đẩy làm sao cho phần bột dưới chảo đừng bị chín. Vì chín thì phần bột này co lại, khó tạo hình. Mỗi lần nhồi bột với nước sôi, Hana hay bị ốc trâu khi được khi không. Đây là cách Hana cảm thấy đơn giản và dễ thành công nhất. Cho khoảng 1 muỗng canh bột năng lên bàn và nhồi khối bột cho tới khi thật là dẻo mịn. Phần bột này vẫn còn nóng ấm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không quen nhồi, mình có thể đeo bao tay vào. Bột sau khi nhồi rất là dẻo mịn. Mình sẽ vo tròn khối bột và bọc kín lại để cho bột nguội trước khi tạo hình. Trong khi chờ bột nghỉ, mình sẽ chia nhân. Phần nhân này Hana chia khoảng 5g trên một viên. Vì nhân mình không có trộn thêm bột nên rất là dễ dính. Do đó, khi vo viên xong, mình sẽ đặt nhân trên một cái dĩa có lót bao ni lông hoặc là trải một lớp bột năng để chống dính. Sau khi chia nhân xong thì mình sẽ đi tạo hình. Với phần nhân 5g thì mình sẽ dùng phần bột khoảng 7g.
Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có khay chống dính giống như của Hana, khi đặt những viên bột này lên, mình nhớ trải một lớp bột năng chống dính phía dưới. Vì nếu không làm một chút, bột dễ dính và khi lấy lên dễ bị xì nhân ra ngoài. Trong lúc tạo hình thì mình chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi, khuấy đều dòng nước và cho từ từ các viên bột này vào. Mình sẽ luộc cho tới khi phần bột này nổi hẳn lên mặt nước và chín trong. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều để tránh bột bị khét ở đáy. Sau khi bột trong hoàn toàn và nổi lên mặt nước hết thì mình sẽ tắt bếp, đậy nắp lại, ủ thêm khoảng 10 phút nữa. Trong thời gian ủ bột, mình sẽ đi chuẩn bị phần nước đường ăn kem. Hana đun sôi 500ml nước. Khi nước sôi, cho vào một ít lá dứa nếu có, 150g đường cát, 15g gừng cắt sợi và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Sau 15 phút, mình sẽ vớt những viên chè này ra ngoài một tô nước đá lạnh để cho những viên bột này săn chắc lại, giúp bột ăn được giòn ngon hơn. Và để cho phần bột này nguội hẳn. Khi bột nguội, thì vớt những viên chè này, cho vào son nước đường và nấu sôi trở lại thì tắt bếp. Chè bột lọc có màu sắc rất là bắt mắt. Phần bột thì dai dai giòn giòn, phần nhân thì bùi bùi béo béo, ăn kèm với nước đường gừng rất là thơm. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba.